Xin đây nè từng ạc tía để tam đan tôi sẽ này channel online Food TV ngày ní liên cho bọn ban phô mà hô về cho bọn đá liên cầm san nơi kiên vai cài chắc xôm nè từng ạc tía tam đan tôi sẽ nói video là kiên vai cài đấy nên là bỏ nhầm ấy phai khla nhanh khla chắc mà xin channel nè từng ạc tía trong mà hôm nay để chen chen nè từng ạc tía ai comment nơiក្នុងvideo này bàn cha tọc tam đan từng ạc tía nè mình đánh đi lụm mệt rồi bay khăn mẹ con này kho tận hơi một tê á cả sọ tận mọt đó cái này như vậy cái này như vậy cái này lại con tiệt ôi lời mà chụp được bao sừng khăn một cái đây từ bọ chà anh ấy bọ thấy cái áp đâu thấy cái đầu bự anh ấy bọ cái bự xong lộ đi ba này không phải tay nhỉ nên cả cửa ao vậy tuổi bọ bự anh ấy liên hai xe thầy này ông là đâu tôi chạy xin tên của tôi anh đang làm bay con không bay ban đấy bay ở nội sao lại đi con con nhanh lắm anh nó con chịu cho nó đánh kẹo cho con này là đôi khi lại khi sợ con ca chứ nó không ca chứ nó cho vậy con em chưa lại mà con em mới đi các bạn lưu chú xin để cái bông bông quay
tao đi mà mày ấy chà mai em không chà mai em chụp không lấy mượn tí đó để tính lại luôn mở lại sẽ đó hả lại sai xong không dạ đang phải quay không đang phải quay nữa sao lấy đâu nữa sao lấy đừng nữa sao không gọi em qua nè đó gọi hai chị còn nó lại một cái gọi chứ sao không Không rồi. Miền. Yeah. You want this? Buying his boys. Nó có kèm cuốn không? Có kèm cuốn không? Vô khả năng. Nhưng mà kèm So she kind of flew in Klein, right? She kind of flew in Klein. I am free, guys. Can you like this shit? Có kèm con phim đó, nó con cho em. Không mới này. Nó bay mượn tí vô á. Cái này.